Đúng ra là em giao lưu cả lô ấy, tại vì em ủ trong cái bao này, xong này ủ trong túi bóng nữa, nên là nhiều khi bỏ ra nó cũng rất là ngại, nên là đang ủ rồi bỏ ra thì nó mất cái hơi ủ của nó, cho nên là nhiều khi em muốn giao lưu cả lô. Bác thiện chí thì em bóc ra em bao giao lưu lại với bác này. Cái lô này nó có 21 phôi này. Đấy, ví dụ toàn những phôi này, đây ngón tay cái của em này. Đấy, em phôi này là phôi số 1 nhé bác nhé. Đấy, bác thiện chí thì em quay lại cho bác này. Này, cái này rơi tầm khoảng 25 cm này. Đây nhé bác nhé. Đây là phôi số 1 này. Đây em bôi keo lên sẹo này. Đang chờ nó ủ nứt nứt mà nứt sẹo các thứ rồi thì mình đem trồng này. Đây nha bác nhá, phôi này phôi số 1 này. Phôi này phôi số 2 này. Đấy, để em mang vào trong nhà để em quay cho bác xem này. Đấy, cái đầu các đầu này là em xử lý sẹo hết rồi nha bác nhá. Bôi keo lên sẹo rồi. Để về các bác ủ cho dễ này. Phôi này phôi số 2 này. Phôi này là phôi số 3 nhé các bác nhé. Em giao lưu giá mềm thôi. Phôi số 3 này. Đang ủ trong kho này. Bác nhiệt tình quá, em ngại em lại đi quay cho bác. Phôi này phôi số 4 này. Chân rễ này. Phôi này phôi số 4 nhé. Phôi này phôi số 5 này. Phôi số 5 đó nhé. Phôi này phôi số 6 này. Đây, có dễ tơ này. Đang ngủ đó này. Phôi số 6 này. Phôi này phôi số 7 nhé bác nhé. Phôi số 7 này. Phôi số 8 này. Em xử lý hết rồi. Đang ngủ. Phôi số 8 này. Phôi số 9 này. Một phôi to này. Phôi số 9 này. Phôi số 10 này. Một cái rễ là rễ đẹp này. Phôi số 10 đẹp này. Rồi, nhìn có lá các bạn này. Ôi giời. Miệng chê. Phôi số 10 này. Phôi số 11 này. Phôi số 12 này. Gạch viên gạch này nhà em là 60 các bác nhé. Đấy, các bác nhìn hình dung đấy, 60 này. Cái thế này 50 này. Phôi bao nhiêu nhỉ? 2 4 6 8 10 12 rồi. Phôi này phôi số 13 này. Phôi 13 này. Phôi này phôi 14 này. Gạch nhà em 60 các bác nhé. Phôi 14 này. Phôi 15 này. Đây, còn nó đây. 15 này. Phôi này phôi 16 này. Phôi 17 này. Phôi 18 này. Phôi 19 này. Phôi 20 này. Phôi 21 này. Nhưng có đếm nhầm không? 21, 22 phôi. Đếm lại. Phôi số 1 nhá. Phôi số 2 này.
ô số 3 này, ô số 4 này, phôi số 5 này, phôi số 6 này, phôi số 7 này, phôi số 8 này, phôi số 9 này, phôi số 10 ấy, phôi 9 10 đẹp này. Phôi số 11 này, 12 này, 13 này, 14 này, 15 này, 16 này, 17, 18 này, 19 này, 20, 21 phôi chứ mấy. Chuẩn. Cứ tiền là xong. Đừng tưởng không nói là câm, không nghe là điếc, không trông là mù. Đừng tưởng cứ trọc là sư, cứ vâng là chịu, cứ ừ là ngon. Đừng tưởng có của đã sang, cứ im lặng tưởng là vàng nguyên cây. Đừng tưởng cứ uống là say, cứ chân là bước, cứ tay là sờ. Đừng tưởng cứ đợi là chờ, cứ âm là nhạc, cứ thơ là vần. Đừng tưởng cứ mới là tân, cứ hứa là chắc, cứ ân là tình. Đừng tưởng cứ thấp là khinh, cứ chùa là tỉnh, cứ đình là to. Cứ già là hết hồ đồ, cứ trẻ là chẳng âu lo buồn phiền. Đừng tưởng cứ quyết là nên, cứ mạnh là thắng, cứ mềm là thua. Dưa vàng đừng tưởng đã chua, sấm dền đừng tưởng sắp mưa ngập trời. Khi vui đừng tưởng chỉ cười, lúc buồn đừng tưởng chỉ ngồi khóc than. Đừng tưởng cứ nóc là say, cứ hứa là thật, cứ tay là cầm. Đừng tưởng cứ giặt ngoại xâm, cứ bè là bạn, cứ dân là lành. Đừng tưởng cứ trời là xanh, cứ đất và nước là thành quê hương. Đừng tưởng cứ lớn là khôn, cứ bé là dại, cứ hôn là chồng. Đừng tưởng chẳng có thì không, chẳng trai thì gái, chẳng ông thì bà. Đừng tưởng chẳng gần thì xa, chẳng ta thì địch, chẳng ma thì người. Đừng tưởng chẳng khóc thì cười, chẳng lên thì xuống, chẳng ngồi thì đi. Đừng tưởng sâu nhất là nhì, cứ quan là tướng, cứ suy là hèn. Đừng tưởng cứ sáng là đèn, cứ đỏ là chính, cứ đen là thường. Đừng tưởng cứ đẹp là thương, cứ xấu là ghét, cứ vương là tình. Đừng tưởng cứ ghế là vinh, cứ tiền là mạnh, cứ dinh là bền. Đừng tưởng cứ cố là lên, cứ lì là chắc, cứ bên là gần. Đừng tưởng cứ điều là cân, cứ đông là đủ, cứ ân là nhờ. Đừng tưởng cứ vần là thơ, cứ âm là nhạc, cứ tờ là tranh. Đừng tưởng cứ vội thì nhanh, cứ tranh thì được, cứ giành thì hơn. Đừng tưởng giàu hết cô đơn, cao sang hết ốm, tham gian hết nghèo. Đừng tưởng cứ bến là neo, cứ suối là lội, cứ đèo là qua. Đừng tưởng chồng mẹ là cha, cứ khóc là khổ, cứ la là phiền. Đừng tưởng cứ hét là điên, cứ làm là sẽ có tiền đến ngay. Đừng tưởng cứ rượu là say, cứ gió là sẽ tung bay cánh diều. Đừng tưởng tỏ tình là yêu, cứ thơ ngọt nhạt là chiều tương tư. Đừng tưởng đi là sẽ chơi, lang thang dạo phố vào nơi hư người. Đừng tưởng vui thì sẽ cười, đôi hàng nước mắt lệ rơi đầm đìa. Đừng tưởng cứ mực là bia, bút xa gà chết nhân chia cộng trừ. Đừng tưởng cứ gió là mưa, bao nhiêu khô khát trong trưa nắng hè. Đừng tưởng cứ hạ là ve, sân trường vắng quá ai khe khẽ buồn. Đừng tưởng thu là lá tuôn, bao nhiêu khao khát con đường tình yêu. Đừng tưởng cứ thích là yêu, nhiều khi nhầm tưởng bao điều chẳng hay. Đừng tưởng tình chẳng lung lay, chỉ một giấc ngủ chẳng may có bầu. Đừng tưởng cứ cầu là hên, nhiều khi gặp nạn ngồi rên một mình. Đừng tưởng vua là anh minh, nhiều thằng khốn nạn dân tình lầm than. Đừng tưởng tìm bạn tri âm là sẽ có kẻ mạng đàm suốt đêm. Đừng tưởng đời mãi êm đềm, nhiều khi dậy sóng khó kìm bản thân. Đừng tưởng cười nói ân cần, nhiều khi hiểm độc dần người tan xương. Đừng tưởng trong lưỡi có đường, nói lời ngon ngọt mười phương chết người. Đừng tưởng cứ chọc là cười, nhiều khi nói móc biết cười làm sao. Đừng tưởng khó nhọc gian lao, vượt qua thử thách tự hào lắm thay. Đừng tưởng cứ giỏi là hay,
nhiều khi thất bại đắng cay muôn phần. Đừng tưởng cứ quỳnh là thơm, nhìn đi nhìn lại hóa ra cúc quỳ. Đừng tưởng mưa gió âm y, ngày thì đã hết trời dần về đêm. Đừng tưởng nắng gió êm đềm là đời tươi sáng hóa ra đường cùng. Đừng tưởng góp sức là chung, chỉ là lợi dụng lòng tin của người. Đừng tưởng cứ tiến là lên, cứ lui là xuống, cứ yên là mằng. Đừng tưởng rầm sẽ có trăng, trời giăng mây xám mà lên đỉnh đầu. Đừng tưởng cứ khóc là sầu, nhiều khi nhỏ lệ mà vui trong lòng. Đừng tưởng cứ nước là trong, cứ than là hắt, cứ sao là vàng. Đừng tưởng cứ củi là than, cứ quan là có, cứ dân là nghèo. Đừng tưởng cứ khúc là eo, cứ lúc là mà, cứ sang là giàu. Đừng tưởng cứ thế là